Hi, subtitles are available in Spanish, English, and Vietnamese. Just click the settings icon on your YouTube player to select your language. Ê cha em ơi, em chạy ra mừng luôn hả? Để chú vô bắt nha. Em cuốn Poodle bị người ta bỏ rơi ở cái hồ cạn nước bỏ hoang ở Đắc Hà. Vậy mà cứ sợ anh nhát á. Khỏe rồi, về với cô chú khỏe rồi. Trước đó không rõ lý do gì mà Cacao bị liệt gãy cột sống, rồi chủ mang Cacao bỏ rơi ở một cái hồ cạn nước tại Đắc Hà gần Gia Lai. Cacao tội nghiệp lê lết ở đó mấy ngày liền, không có đồ ăn thức uống cho tới khi được người dân phát hiện và báo cho một bạn cứu hộ ở Gia Lai. Và chính bạn là người đầu tiên đã cứu sống bé Cacao tội nghiệp. Dạ rồi, em cảm ơn nhiều. Bạn nhặt Cacao về, tắm rửa, cạo lông cho con ăn uống. Tuy nhiên, việc chăm sóc một bé chó bại liệt như Cacao chưa bao giờ là dễ dàng. Vì bạn không có nhiều thời gian chăm sóc Cacao, và mặt sàn mà Cacao sinh sống thì nhám, cho nên là Cacao cứ lết rồi lở loét hai bàn chân tới mức mà lòi xương ra ngoài và bàn chân gần như sắp rụng ra luôn. Và sau đó thì Cacao được gửi đến Forever Wheelchair tại Đam Rông. Cacao được tụi em tiếp nhận vào tháng 4 năm 2025. Poodle. Xin chào em bé. Xin chào ông bà cô chú. Hôm nay là ngày đầu tiên bé Cacao thức dậy ở khu bảo tồn Forever Wheelchair. Tụi em đã đưa Cacao đi bác sĩ để tìm cách cứu chữa cho đôi chân. Tuy nhiên, vì hai chân lở loét và hoại tử quá nặng, bác sĩ buộc phải cắt bỏ cả hai chân sau của Cacao để giữ lấy tính mạng cho con. Tình trạng vết thương và cái tổn thương ở hai chân sau của bé thì không có khả năng phục hồi cho cái việc đi lại. Mình đã quyết định là tiến hành phẫu thuật để cắt bỏ hai cái phần chi sau của bé Cacao. Cacao is a warrior. Can easily inspire you about strength, happiness. When he arrived to our place, he has his legs basically with the bones out. If we don't do the surgery, he will get sick and pass away. But he always showed me that no matter what you are suffering or you have to put your best face and attitude to try to continue living the life. Cacao gì rồi hả? Cacao ở bên này với má mì nghe. Dễ thương quá gì. Cacao nằm viện gần 10 ngày để cắt bỏ hai chân sau và chờ cho vết thương bớt nhiễm trùng lại thì con được về nhà để tiếp tục vệ sinh vết thương. Bị bại liệt trong một thời gian dài, phần mông của Cacao cũng bắt đầu teo tóp và nhỏ hẳn đi, phần bộ phận sinh dục cũng hay bị lòi ra ngoài. Ở thời điểm đó, cơ thể của Cacao rất gầy gò, lông cũng không mượt mà nữa mà bắt đầu xơ sát dần, và trung tâm đã mất một thời gian dài để bồi dưỡng cho Cacao để giúp cho vết thương lành lại và chữa lành các vết loét, các vết hăm lở trên vùng sinh dục. It's 15 January 2026. We hope Cacao have a happy life in his new forever home. But he connect with me, that's why this is happy and it's sad at the same time, as always when we find a forever home for our. But it's better for him. It's not shelter, better than a forever home. Trong suốt 9 tháng sống ở Forever Wheelchair, ba mẹ và các cô bảo mẫu đã rất yêu thương Cacao. Tuy nhiên, tình yêu đó thực sự không đủ khi chia sẻ hết cho hơn 100 bé chó khuyết tật tại nơi đây. Cả nhà chỉ có thể cố gắng hết sức có thể cho Cacao đi xe lăn, cho Cacao ăn những bữa ăn đủ đầy để bù đắp lại sự thiếu thốn tình thương đó. Nhưng sâu thẳm trong trái tim, ước mơ lớn nhất của cả nhà là một ngày nào đó Cacao sẽ được nhận nuôi, để Cacao thực sự có một gia đình dành cho riêng mình, không phải chia sẻ tình cảm với hơn 100 anh em chó liệt nữa. 9 tháng vừa qua, Cacao đã lớn lên rất nhiều. Lúc đầu Cacao nhỏ xíu và cần đi chiếc xe lăn màu xanh lá cây. Bây giờ Cacao đã bự hơn hồi xưa. Basca cũng đã đổi xe lăn cho Cacao luôn rồi. Every day I have a touching moment with him. He learned that every afternoon he go to my room to sleep with me. Last weeks I feel so sad every afternoon because when I arrive to Danrom, to our sanctuary again, he know me, and from far he see me and he start to bark at me and like asking me, "Hey, Daddy, hello, it's our time," but I couldn't do because my daughter. So every afternoon for me was like
sad and that cannot share with him as we did before. So every day is a memorable day. Trước khi Cacao về nhà mới, ba mẹ muốn lưu lại một chút kỷ niệm ở Đam Rông cho Cacao nên đã dẫn Cacao đi tắm suối nè cô chú. Cô chú coi nè, Cacao chưa có xuống hồ rồi, Cacao bơi trước. Cacao bơi trước nè. Đây, thấy chưa? Rồi, vô đây với mẹ. Ôi giỏi, giỏi, vô đây mẹ. Cô chú thấy Cacao bơi lội cười khôi không? Dù chỉ có 2 cái chân trước thôi nhưng mà con bơi lội không thua mấy bạn cháu 4 chân đâu. Oh my god, he was so fast. Hy vọng kỷ niệm đẹp này sẽ mãi mãi ở trong tim Cacao để con luôn biết là ba mẹ yêu thương con rất nhiều và con đã có những ngày tháng rất tươi đẹp ở Đam Rông nha. We cannot guarantee to them that the place that they are going to is better than what we can give it to them. We just skip and ask for and check the next family. Or to find families for a handicapped dog is not easy. For us, they are also very valuable, like a normal dog, like the dog that have all his legs and can do everything by themselves. Trong 9 tháng qua, Cacao cũng đã đi xe lăn thành thạo hơn. Con không còn rụt rè từng bước như hồi đầu nữa, mà con đã chạy rất nhanh. Đối với Cacao, bây giờ được bằng phẳng hay đường gồ ghề, Cacao đều có thể chinh phục được hết. Và chiếc xe lăn đó thật sự đã trở thành đôi chân mới của Cacao, gắn bó với cuộc sống của con mỗi ngày. Hello. Hello, Miss Tao. We are almost there, only like 700 meters away, okay? This is his wheelchair. Eto, vamos. So it's so much better for him to ride and easier to ride if you tie the little stone, okay? He's a very, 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 very good boy. Thank you for thinking on him, to give him a second chance to have a beautiful life. Bye bye, my son. Bye bye, my son. Be a good boy as always. Be a good boy. I hope he forget me. No, I don't want he still keep in mind Fernando, because I want he be happy and love you. And if you can give me the favor to send a video in 1 or 2 weeks to see how he behave with you. By my son. Okay. Thank you so much everyone for keeping in touch with Forever Wheelchair. Without you guys, we cannot do this dream of Cacao become true, because your support made a big difference to us. And today is a day to celebrate. It's a very happy day for Cacao. It's a sad day for me, but it's a happy day for me. Bye bye my son. Bye bye my son. Có lẽ câu chuyện của Cacao đã được ông trời sắp xếp sẵn rồi. Ông trời để Cacao sống ở Forever Wheelchair trong 9 tháng qua để con tập đi xe lăn thuần thục nè, để con mạnh mẽ hơn, khỏe mạnh hơn và để con sẵn sàng ngày hôm nay có thể bước vào gia đình mới. Gia đình mà tụi em đã tìm hiểu rất kỹ và tụi em tin chắc rằng ở nơi đây Cacao sẽ có được tất cả những tình yêu thương mà tụi em mong mỏi. How will Cacao's story unfold? Follow Forever Wheelchair to stay updated on Cacao's journey and the new paths ahead for our paralyzed pups. Let's see what miracles the next journey with Forever Wheelchair will bring. Thank you for watching. If this touched your heart, please
Please like, subscribe, and share. Your support help us rescue more animals and create more stories of hope. You can also donate. Every bit makes a difference.